Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Rất nhiều phim của Lý Dịch Phong bị ém không chiếu được, trong giới rất mê tín, có tin đồn tại bát tự của anh ấy không tốt, điều này khiến một số nhà đầu tư không dám dùng anh ấy nữa. Lý Dịch Phong cũng đã tìm nhiều biện pháp giúp mình đổi vận. Fan hâm mộ của Lý Dịch Phong và Trần Ngọc Kỳ gần đây vì vấn đề phim mà có xé nhau một chút, trên thực tế hai nghệ sĩ có quan hệ khá tốt. Trước khi đóng máy, Lý Dịch Phong còn mời Trần Ngọc Kỳ và đoàn đội của cô dùng bữa. Stylist của Trần Ngọc Kỳ không có tâm với cô ấy, tạo hình quá nhàm chán không chút đột phá, hơn nữa diễn xuất mãi không có tiến bộ làm cho đại chúng đối với thẩm mỹ của cô ấy thấy mệt mỏi. Nhân khí của cô ấy đã dần không bằng trước, tuy là Đường Yên chưa tới mức buông Trần Ngọc Kỳ nhưng đã không còn nhiệt tình đẩy tài nguyên cho Trần Ngọc Kỳ như trước kia nữa. Nếu muốn hỏi nguyên nhân thì chính là Trần Ngọc Kỳ post cũng không hot, Đường Yên mới quay lại với công việc, tài nguyên của mình cũng còn thiếu hụt sẽ không để Trần Ngọc Kỳ lên vị trí ưu tiên số 1, đã vậy Trần Ngọc Kỳ còn chống không nổi mưa gió. Đóng nữ chính không gánh được phim, làm nữ phụ lại thấy không xứng, vì vậy Đường Yên không thể phí phạm tài nguyên, cũng cần xoay người tìm đối tượng mới có tương lai hơn. Có thể các bạn thấy thế là tàn nhẫn, nhưng đây chính là showbiz. Trương Nghệ Hưng thành lập công ty giải trí, công ty mới của cậu ấy cũng đã đưa ra thông báo tuyển thực tập sinh. Trương Nghệ Hưng bày tỏ quan điểm của bản thân mình, tiêu chuẩn thấp nhất của idol là Trương Nghệ Hưng, yêu cầu duy nhất đối với các bạn là đánh bại được tôi. Trương Nghệ Hưng sẽ không hủy hợp đồng với SM, dù sao công ty không quá can thiệp vào hoạt động của cậu ấy ở nội địa, thời hạn hợp đồng cũng chỉ còn hơn 1 năm nữa. Trương Nghệ Hưng sẽ không làm chuyện trăm hại không lợi như thế. Tuy nhiên đúng là Trương Nghệ Hưng đang chuẩn bị các bước để chuẩn bị lúc hợp đồng hết hạn để tận dụng ưu thế, giảm thiểu tác động tiêu cực. Trương Nghệ Hưng đã sớm có kế hoạch thành lập công ty từ rất lâu rồi, từ khi SM mở phòng làm việc cho cậu thì đã bắt đầu. Cậu lại có hiểu biết về phương diện này, cũng đã sớm tìm kiếm một vài người tốt. Hiện giờ Trương Nghệ Hưng hợp tác với mấy bên tư bản lớn, ngay cả tư bản sau lưng Tiêu Chiến cũng đã đầu tư với công ty mới của Trương Nghệ Hưng. Trương Nghệ Hưng và Tiêu Chiến xem như là gói chung, sau này hai người sẽ thường xuyên chung sân khấu. Tiêu Chiến và Trương Nghệ Hưng sẽ hợp tác trong một tiết mục, Trương Nghệ Hưng là MC chính. Thiên Quan Từ Phúc lúc trước tiếp xúc Lộc Hàm bị đoàn đội từ chối, cũng tiếp xúc Hứa Khải nhưng Hứa Khải nhận bộ phim kia với Dương Mịch nên cũng từ chối. Hứa Khải và Vu Chính sắp hết hạn hợp đồng, cậu ấy cũng không quá muốn tái ký. Hiện giờ cao tầng của công ty đều muốn giữ Hứa Khải lại, vốn dĩ kế hoạch là trong phim mới Hứa Khải sẽ phải mang người mới, thế nhưng hiện giờ công ty muốn trấn an cậu ấy cho nên đã hủy bỏ kế hoạch đó rồi. Thật ra Hứa Khải rất biết nhân cơ hội để tăng giá trị bản thân, bây giờ tỷ lệ hoa hồng cậu ấy được chia không hề ít, quyền phát biểu ở công ty cũng không thấp. Thiên Quan Từ Phúc đang trong giai đoạn tuyển diễn viên, Thành Nghị và Hầu Minh Hạo đều đi thử vai nhưng vẫn chưa quyết định. Đây là đại IP được đầu tư rất lớn, rất nhiều tiểu sinh có danh tiếng trong giới đều đang vận dụng tư bản sau lưng để đoạt lấy vai nam chính, nhất là nhân vật Hoa Thành có thiết lập tính cách đặc biệt tốt. Thành Nghị cùng Gucci có hợp tác mở rộng có title, này là nhờ đi ăn cùng Phú Bà, tiểu sinh cùng thời có thể lấy được title thực sự không dễ dàng, nam diễn viên xem như bước vào giới Phú Bà, có người còn muốn đầu tư phim để nam diễn viên đóng. Cẩm Tâm Tự Ngọc sắp đóng máy, bộ phim này rất được xem trọng, hai bộ phim của Đàm Tùng Vận liên tiếp bùng nổ, rất nhiều nhà đài nguyện ý dùng giá cao tranh mua phim của cô. Phim kế tiếp của Đàm Tùng Vận cũng đã xác định là phim Hiến Lễ của Hoa Sách, phim truyền hình thời đại mới của chúng ta, đã xác định diễn viên chính là Trương Nhất Sơn và Đàm Tùng Vận. Vì quay cho một phần nên chu kỳ quay phim cũng không quá dài. Nữ thần Kim Ưng năm nay đã định là Tống Tiến, Đàm Tùng Vận chỉ là quả bom khói kịch kích thích dư luận của đài Hoa Quả mà thôi. Lần trước nữ thần Kim Ưng gặp phải tranh cãi, cư dân mạng đều mắng đài xoài bí mật giở trò. Đài Hoa Quả để chứng minh mình trong sạch tự nhiên càng phải khiến việc Tống Tiến trở thành nữ thần Kim Ưng trở nên danh chính ngôn thuận mà càng phải lén lúc dở thêm không ít trò. Chỉ là trên đời không có bữa ăn nào miễn phí, Đàm Tùng Vận cũng nhân cơ hội nhận một số tài nguyên tốt của đài Hoa Quả, vì thế chỉ có thể nguyện ý phối hợp diễn cùng đài Hoa Quả. Lộc Hàm và Ngô Diệp Phàm về sau sẽ có hợp tác trong chương trình tống nghệ về âm nhạc, hai người hợp tác rất sâu với Tension vì nhiệt độ sẽ để cho hai người cùng tham gia chương trình tống nghệ tự chế của mình. Tình cảm của hai người rất tốt, mỗi lần trong giới có nghệ sĩ bị khui chuyện tình cảm thì Lộc Hàm lại được gọi tên. Lúc cậu ấy công khai chuyện tình cảm bị toàn mạng mắng chửi là thần tượng, không có tư cách đánh giá cậu ấy, không có tâm sự nghiệp, đến hiện tại đều xoay chiều cho rằng hành động năm đó của Lộc Hàm là đáng mặt đàn ông. Khi thực nghệ sĩ công khai chuyện tình cảm cũng không thể nói thiếu tư cách hay không có tâm sự nghiệp được. Nhậm Gia Luân công khai kết hôn sinh con khi vừa hot nhẹ, trải qua một khoảng thời gian dài khó khăn cuối cùng đã bật lên bằng tác phẩm. Dương Mịch cũng công khai kết hôn sinh con khi đang rất hot nhưng bao năm không hề hạ nhiệt, từ đó có thể thấy cái giúp nghệ sĩ tồn tại không phải tấm vé, độc thân, mà là tác phẩm. Có điều dù đã công khai nhưng Lộc Hàm vẫn sở hữu một lượng fan bạn gái hùng hậu, mỗi lần cậu ấy bị nhắc đến vì vấn đề tình cảm fan đều dựng kiên lên chắn lại.